Trước khi đi bắt hải sản thì tôi sẽ cho rong biển vào nồi nấu trước để cho ngọt nước. Trong lúc đang nhổ rong biển thì tôi vô tình kiếm được con bạch tuộc này nè anh em. Con này hình như đi chầu ông bà luôn rồi anh em ơi, nhưng mà nhìn nó vẫn còn tươi ngon lắm đó nha. Vậy thì bỏ vô nồi luôn. Bữa nay làm như mấy con hải sản nó biết chạy trốn á ta ơi. Tôi đi kiếm nãy giờ mà mới tìm thêm được có con ốc này. Có nhiêu thì ăn bấy nhiêu, hải sản đã chín. Giờ thì mời anh em mukbang cùng tôi nha.